Đâu xem nào. Phạt ăn quất. Quất lên đi. Phải ăn mận. Đây là không nước mắm dành cho chị. Trời ơi. Thế Dung có đổi với Thu không? Thôi đổi đi. Đổi đi. Chào mừng các bạn đến với Tem Con Gái. Hôm nay Tem Con Gái sẽ thử thách ba bạn này là ăn bánh kem xem ai ăn nhanh nhất nha. Nếu mà ai thua sẽ bị hình phạt. Hình phạt thì chưa nói nha. Các bạn chuẩn bị chưa? Ok, Ok. sẵn sàng. Bây giờ chia bánh nhá. Chia đều nha. Ai thua là bị phạt đấy nha. Đùa. Tạm thời cầm tay được, không sao cả. Nhỏ như vậy. Nhỏ bằng nhau mà. Nhìn cả Thu kìa. Tại sao lại của em nhỏ hơn của Thu à? Bằng nhau mà. Đấy. Anh chị Mai thích ăn bánh kem chị ăn nhớ ăn được. Ăn bao nhiêu đều đúng không? Nào bắt đầu thi được chưa? Từ từ nha, khi nào em bắt đầu là bắt đầu nha. Để em nói luật thi đã, không được cầm tay bốc lên mồm ăn nha. Không được cầm tay á? Không được. Phải để bàn đấy ư? Không cầm cái miếng giấy là được, nhưng mà không được cầm cái miếng bánh ấy. Không được cầm bánh đúng không? Đúng rồi. Ai ăn xong thì hô nhá. 1, 2, 3, bắt đầu. Cố lên. Mặt Thu thì gì cơ? Thì đấy. Thu sắp thắng rồi đây này. Thu sắp thắng rồi đây. Phải nuốt hết nhá, nuốt hết nhá. Khi nào nuốt hết rồi mới. Thắng rồi. Dung. Dung đã là người thua cuộc thứ 3. Chị Mai là người thắng cuộc. Không hai người thua nha, nào xem nào. Dung đang rất là ấm ức. Rất đẹp, mấy bán. Trời ơi. Đây, chưa ăn thêm ơi. Trời ơi. Mặt của Thu. Bây giờ người thắng sẽ đưa ra hình phạt cho người thua này. Bây giờ chị sẽ đưa ra hình phạt cho bọn em bốc thăm nhá. Thứ nhất, nghe này. Thứ nhất là uống nước mắm. Trời ơi, biết Không biết thôi, không ai bắt có nhiều đâu. Thứ hai là ăn mận. em ăn ngon. Thứ ba là ăn quất. Nhưng mà để công bằng ấy, để công bằng thì chị sẽ cho bọn em bốc thăm nhá. Chứ bây giờ để cho chọn thì toàn chọn ăn mận thôi. Bốc thăm nhá, hên xui. Được. Chẳng may mà hên mà uống được nước mắm là đẻ con trai. Ai bảo đấy? Chị Mai cầm chai nước mắm cho mọi người cùng xem này. Thu ơi lấy chai nước mắm lên. Sau đây là đây. Ở đằng trước này. Chai nước mắm. Giấy chị đã chuẩn bị sẵn cho các em bốc thăm nhá. Chin su đàng hoàng nhé. Đây. Chị Mai rót nước mắm ra. Su ra. Có cốc đấy. Đừng có cái bát. Ui giời. Cái này mà uống thì ngon lắm. Trời ơi, bà lắm rồi. Trời ơi, chắc là thằng đen nhở. Cho uống ít thôi chị Chị Mai. thử nếm thử đi chị cho chị nếm thử lại đi chị. Chị là người thắng mà chị đừng nếm. Không. Đây chị ơi. Xin mời. Đây chị ơi. À,
Đây là nước mắm, còn đây là mận. Chị Mai. Quất đâu rồi? Đây chị ơi. Em đây này. Đấy, chị đặt cái chai nước ngọt lên. Đây là đây quả đấy chị. Mận ăn 2 quả thôi, quất chua Ui. quá. Nào xin mời các em bốc thăm nhá. Em nào hên xui. Ai bốc trước, ai bốc trước. Thì vui chơi là phải có thưởng. Từ từ nhá, từ từ bác, từ từ. Thôi chứ xem. Đây là nước mắm. Đừng có lãng phí cốc nước mắm của chị. Chắc ra đấy rồi, phải có đứa uống. Phạt ăn. Đây là ăn. Đâu là chị xem nào. Đây chị đây. Ăn. Từ từ. Phạt. Ăn. Em không phải ăn. Ăn gì? Ăn quất, ăn Ăn mận. ăn mận ơi. Không nhưng mà hay. Nhưng mà bây giờ cả hai đứa cùng trùng thì không được rồi, phải bốc lại. Bốc lại, bốc lại. Của chị cùng là phạt ăn mận. Không. Không phải bốc lại, lại ăn giống nhau quá. Thế mình phải dập một tờ này vào. Bỏ luôn 2 tờ chị ơi. Không làm sao. Thế làm sao có em mận nữa, còn quất à? Quất thì tỷ lệ ấy không đúng. Chắc là bốc toàn nước mắm thôi. Ôi nước mắm, ôi Không đầy đủ hết cả, không có cái nào mà nhiều hơn cả. Cái nào nó cũng bằng nhau. Thôi. Nhưng mà nếu mà 2 người lại trúng nước mắm, ăn mận chứ. Quất rồi. Đây là quất. Đây, Đâu xem nào. phạt ăn quất. Quất lên Gì đi. đấy? Phải ăn mận. Đây là cốc nước mắm dành cho chị. Trời ơi! Thế Dung có đổi với Thu không? Thôi đổi đi! Đổi đi. No. Tôi chỉ cần uống 50 đấy thôi. No. Đây chị cho thêm một ít nữa vào nhá. Ơ thì mà đổ đi được. Nào, Thu phải quay về đấy nhá. 100% uống đi. Uống 50 thôi. Mình là người. Không, 50 được. Uống 50. 50. Chơi lần sau đến lúc của chị vì Trời ơi. nó phạt chị đấy. Chị mua nước mắm thì đã Thủy Hải. Đây chắc không phải chị xuống đâu. Của hồi đó em nói đi. Nào. Cố lên. Bạn Thu không uống được nước mắm các Mạnh bạn. mẽ lên. Cho tôi cốc bia, cho tôi cốc bia. Không, đưa một cốc nước ra cho em. Để chị đi lấy nước. Đợi chị Mai lấy nước. Thử không? Không. Thử đi. Không, uống bớt đi. Không, phần của bạn mà. Hãy uống đi. Dung là qua hôm nay là có một làn da đẹp đây. Kem tắm trắng đấy. Uống 50 thôi, không cần phải uống hết đâu Uống nhá. một ít thôi nhá. Không cần uống hết đâu nhá. Uống 50 nhá. Được rồi, ok. Cố lên. Rồi, chừng 100% chứ. Đã 50 đâu. Không uống nữa đâu. Phải uống một ly nữa. Chưa được 50 đâu. 50 đâu. Làm gì đã từ 50 đâu mà chưa thấy uống. Tiếp đi. Bỏ một tay thôi nhá, không thấy uống đâu. Trời ơi. Ôi dồi ôi. Ôi. Không uống nữa đâu. Bây giờ đến lượt ăn quất của em Dung. Xin mời em Dung. Không được chấm muối nhá. Chấm muối á. Không được chấm muối đâu em. Được rồi, thôi cứ cho nó chấm muối cũng được chả. Nhai đi, nhằn hột là được. Có được bỏ vỏ không? Được. Không, hết cả vỏ chứ. Ăn lố hết một quả luôn. Không thì hay là uống nước mắm Không 50 thôi. Không 50 có một quả thôi. Người ta uống cả cốc. Đây cho chấm một không được bóc vỏ. Không bóc vỏ cũng được, nếu mà đáng thì bóc vỏ cũng được. Đắng mà. Nếu mà bóc vỏ phải ăn hết cả quả. Chọn đi. Được. Nhưng mà phải nhai nuốt mấy cái đó. Chị Mai vẫn thèm ăn bánh. Quả gì mà ngon thế này cái chứ. Rồi ơi, ít muối thôi, không cho nữa đâu, không cho muối nữa đâu. Đâu xem nào. Nhanh lên. Ôi. Nhai đi, đã nhai đâu.
nhai Nuốt xong há miệng ra nhá. Kiểm tra đến giọt cuối cùng. Bỏ cũng được. Ngon không em? Há hết chưa nào? Rớt được rồi, rớt. Ngon không? Ngon. Ngon, đúng rồi, đúng rồi. Thêm muốn ăn thêm quả nữa không? Ngon mà, ngon phải thêm chứ. Hỏi Thu nhá, Thu cảm giác thế nào khi uống nước mắm? Rồi ơi, rất chi là đậm đặc và nói chung là ngọt và nói chung là Mùi thơm. mùi thơm, mùi cái đặc biệt là cái mùi của nó rất chi là thơm. Dung ơi, quất có ngọt không em? Ngọt chị ạ. Ngọt à? Ngọt như đường. Chị Mai phát biểu cảm xúc của người thắng cuộc nào. Cười của em đi ạ. Rất là vui khi đã nhìn thấy hai anh em. Hả? Khi đã nhìn thấy hai anh em uống nước mắm và ăn quất. Chúc mừng hai anh em nhá. Rồi ơi, hôm sau phải trả đứa chị mới được. Thử thách của mình đến đây là kết thúc. Xin chào các bạn.